Tuấn Hưng và Hương Baby kết hôn vào năm 2014, sau 2 năm hẹn hò. Khi ấy, Hương Baby là con gái lớn trong một gia đình khá giả tại Hà Nội, còn Tuấn Hưng là ca sĩ điển trai của làng nhạc Việt. Hương Baby tâm sự, làm vợ người bình thường, cuộc sống đã có nhiều khó khăn. Làm vợ người nổi tiếng, áp lực gấp đôi, nhất cử nhất động đều được quan tâm. Vợ chồng lục đục, cãi nhau cũng dễ bị bàn tán nên thời gian đầu tôi khá áp lực. Theo bà xã Tuấn Hưng, lúc mới cưới, cô sống ở Hà Nội còn chồng đi lưu diễn nhiều nơi. Bầu bí, chăm con nhỏ nhưng phải sống xa chồng nên nhiều hôm về nhà ngủ một mình, cô rất cô đơn, tủi thân. Ông xã khi ấy có nhiều mối quan hệ với bạn bè bên ngoài nên tôi bị lạc lõng, hụt hẫng trong hôn nhân của chính mình. Một thời gian sau, chồng chủ động đưa tôi đi cùng và hỗ trợ anh ấy trong công việc. Cả hai hòa làm một, chung quan điểm hạnh phúc là điều quan trọng nhất và không thể đánh đổi bằng tiền, Hương Baby xúc động. 10 năm chung sống, Hương Baby nhận xét ông xã ngang tàng, mạnh mẽ ngoài xã hội nhưng lại là người bố mẫu mực, người chồng tâm lý ở nhà. Trong cuộc sống, anh luôn nhường nhịn, không bao giờ nổi nóng với vợ. Khi vợ chồng cãi vã, giận dỗi hay bất đồng quan điểm, nam ca sĩ luôn là người chủ động làm lành trước với vợ. 10 năm qua, anh thay đổi nhiều. Anh ngày càng điềm đạm, không thích những nơi xô bồ, kết thúc công việc chỉ muốn về nhà. Anh trong mắt tôi là người đàn ông tử tế, sống trách nhiệm, luôn yêu thương gia đình, vợ con. Tôi nghĩ hôn nhân của mình bền chặt nhờ công sức vun đắp của hai vợ chồng. Chúng tôi luôn nhìn đối phương để thấu hiểu, chia sẻ và cố gắng, Hương Baby bày tỏ. Tối 21 tháng 9, Hương Baby gây chú ý khi xuất hiện trong MV Gấp đôi yêu thương của Tuấn Hưng. Trong MV, cô thay nhiều váy áo, khoe vẻ gợi cảm ở tuổi 33 bên ông xã. Mẹ ba con được khen sắc vóc tươi trẻ, để có vẻ ngoài rạng rỡ. Bà xã Tuấn Hưng cho biết ngoài tích cực tập luyện và chăm sóc sắc đẹp, bản thân cô luôn giữ tâm lý thoải mái, đón nhận mọi việc bằng tâm thế tích cực. Với MV này, Hương Baby nói cô không cần diễn nhiều, chỉ diễn tả lại những gì chân thành, mộc mạc mỗi ngày ở đời thực.